Chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin ngày hôm nay 30 tháng 6 có các thông tin đáng chú ý sau đây. Trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Joe Biden thiết lập mặt trận cùng đồng minh chống lại Trung Quốc và cũng ngày càng có nhiều vấn đề bất hảo với Nga, thì mới đây lãnh đạo hai nước Nga-Trung đã xích lại gần nhau hơn để cùng đối chọi lại Mỹ. Theo đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đưa ra một tuyên bố chung nhắm thẳng vào Tổng thống Mỹ Joe Biden. Cụ thể là tuyên bố gì và nó có sức răn đe Mỹ thế nào, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong ít phút nữa. Bên cạnh đó sẽ còn nhiều thông tin đáng chú ý khác. Giới khoa học nghiên cứu Covid-19 khẳng định không bị Mỹ bịt mắt như Trung Quốc tố. Trong khi đó, Trung Quốc được cho là đang triển khai cuộc đàn áp lịch sử và bất thường chưa từng có với lĩnh vực Internet nhằm kiềm hãm các công ty công nghệ và kiểm soát thông tin. Chưa hết tranh cãi với Vương quốc Anh trong vụ chạm trán ở Biển Đen, thì Nga bị Hà Lan tố cáo có hành động hung hãn ở khu vực này như dùng máy bay chiến đấu để quấy rối và rượt đuổi họ. Ở khu vực Trung Đông, nông dân Palestine đổ cà chua ra đường để phản đối Israel. Ở châu Á, Hàn Quốc tổ chức diễn tập ngăn chặn các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái. Việt Nam và Lào gặp gỡ trao đổi về Biển Đông và sông Mekong. Gần đây, việc Mỹ tích cực kêu gọi các nhà lãnh đạo G7, NATO và Liên minh châu Âu hợp lực chống lại sự bành trướng của Trung Quốc đã khiến cho nước này xích lại gần với Nga. Theo đó, Nga-Trung thề sẽ cùng nhau củng cố liên minh và thúc đẩy một trật tự quốc tế công bằng và dân chủ hơn, để đối trọng với Mỹ và cuộc tấn công theo ý thức hệ của nước này. Một tuyên bố chung giữa hai nước Trung-Nga đã được đưa ra sau cuộc điện đàm vào thứ Hai ngày 28 tháng 6 của hai nhà lãnh đạo, Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Vladimir Putin. Theo South China Morning Post, hai nhà lãnh đạo trên đã phủ nhận rằng họ đang tìm kiếm một liên minh chính trị và quân sự theo kiểu chiến tranh lạnh. Thay vào đó, họ ca ngợi quan hệ hợp tác song phương được ví như là sự trưởng thành, ổn định và vững chắc, và xem nhau là đối tác ưu tiên. Đây là cuộc gặp lần thứ hai của ông Tập và ông Putin trong 6 tuần qua. Bên cạnh việc củng cố hợp tác song phương, cả hai nhà lãnh đạo cũng đưa ra một tuyên bố rõ ràng là nhằm vào Tổng thống Mỹ Joe Biden. Tuyên bố cho biết, một số quốc gia sử dụng ý thức hệ để vạch ra ranh giới, can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của các quốc gia có chủ quyền, áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương, làm lung lay nền tảng pháp lý của hệ thống quan hệ quốc tế, bao gồm cả lĩnh vực kiểm soát vũ khí. Ngoài ra, hai cường quốc Nga-Trung cho rằng, trước nhiều thách thức từ Mỹ, hai bên cần tăng cường phối hợp, hợp tác về chính trị, an ninh, quân sự, kinh tế, năng lượng và công nghệ, bảo vệ lợi ích chung trên trường quốc tế và tiếp tục thực hiện chủ nghĩa đa phương thực sự để duy trì cán cân quyền lực quốc tế. Nga cần một Trung Quốc thịnh vượng và ổn định, và Trung Quốc cần một nước Nga mạnh mẽ và thành công. Trung Quốc và Nga coi nhau là những đối tác ưu tiên, tuyên bố viết. Giáo sư quan hệ quốc tế Đại học Renmin Si Jin-hong cho rằng, khi Liên minh phương Tây do Mỹ dẫn đầu ngày càng đối đầu với cả Trung Quốc và Nga, thì điều tự nhiên là hai nước cảm thấy phải cấp bách tăng cường quan hệ liên minh không chính thức. Ông nói, mối quan hệ như vậy sẽ được củng cố hơn nữa nếu các cuộc đối đầu giữa Trung Quốc, Mỹ và Nga-Mỹ trở nên căng thẳng hơn. Một chuyên gia tại Hội đồng các vấn đề quốc tế của Nga, ông Daniel Bokhov cho biết, khi thấy đề cập đến các đối tác ưu tiên trong các văn bản chính thức, mặc dù các nhà lãnh đạo và quan chức chính phủ hàng đầu đã coi quan hệ đối tác chiến lược Nga-Trung là ưu tiên của cả hai bên. Ông Bokhov cho rằng ông Tập và ông Putin có mối quan hệ chặt chẽ. Họ đã gặp nhau hơn 25 lần và gọi nhau là bạn thân nhất. Họ đã tạo ra được nền tảng quan trọng của quan hệ song phương. Điều này cho phép Moscow và Bắc Kinh thảo luận các vấn đề nhạy cảm nhất một cách chân thành và cởi mở. Điều này có thể thấy rõ trong một cuộc phỏng vấn trước hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Tổng thống Putin đã bảo vệ Trung Quốc trước cáo buộc ngược đãi người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương và ca ngợi mức độ tin cậy và hợp tác cao trong mọi lĩnh vực với Bắc Kinh khi thế giới đang có cuộc đối đầu với Trung Quốc. Một điểm nổi bật khác trong cuộc gặp mặt lần này của ông Tập và ông Putin là việc gia hạn Hiệp ước Láng giềng và Hợp tác hữu nghị năm 2001. Trong đó, cả hai bên đồng ý gác lại tranh chấp biên giới và không tuyên bố chủ quyền với các vùng lãnh thổ tranh chấp. Điều này đảm bảo cả hai nước sẽ không trở thành đối thủ của nhau. Một chuyên gia khác, Yasin, phó giáo sư về quan hệ quốc tế tại Đại học Sư phạm Hoa Đông cho biết, Bắc Kinh và Moscow tìm cách thách thức và làm lung lay thẩm quyền và tính hợp pháp tuyệt đối của các nền dân chủ phương Tây so với các chuẩn mực quốc tế. Trung Quốc và Nga cũng có thể thúc đẩy sự phát triển chung của vũ khí công nghệ cao nhằm tạo đối trọng với Mỹ. Ngoài ra sẽ có các cuộc tập trận quân sự chung, đặc biệt là các cuộc tập trận và tuần tra của lực lượng hải quân hoặc không quân tầm xa, trong đó họ có thể tiến vào không gian mà trước đây họ hiếm khi xuất hiện. Họ sẽ cùng nhau kiên quyết phản đối việc Mỹ và NATO triển khai các tên lửa tầm ngắn và tầm trung ở châu Âu và khu vực châu Á-Thái Bình Dương thông qua cả biện pháp cứng và mềm, ông Yasin nói.
Mặc dù mối quan hệ của Nga-Trung ngày càng sâu sắc, họ có thể hợp tác quân sự với nhau, nhưng chuyên gia này cho rằng họ khó có thể thành lập một liên minh quân sự chống Mỹ do còn nhiều hạn chế. Tôi không nghĩ rằng Nga sẽ thể hiện quan hệ quân sự thân thiết với Trung Quốc về vấn đề Đài Loan, cũng như Trung Quốc sẽ không thể hiện quan hệ chặt chẽ với Nga về vấn đề Ukraine. Trung Quốc và Nga không sẵn sàng kích động một cuộc xung đột quân sự quy mô lớn với phương Tây do Mỹ dẫn đầu cho nhau. Đây là một trong những lợi ích quốc gia quan trọng của cả hai nước, ông Yang Xin cho biết thêm. Dù còn nhiều hạn chế nhưng qua tuyên bố chung giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa rồi đã cho thấy họ đã sẵn sàng hợp lực đối đầu với Tổng thống Mỹ Joe Biden nếu như Mỹ tiếp tục gây sức ép lên Nga hoặc Trung Quốc. Tiếp nối căng thẳng trên là cuộc đấu tố của riêng Mỹ-Trung. Sáng hôm nay 30 tháng 6, FBNC đã cập nhật thông tin về việc Bộ Ngoại giao Trung Quốc lên án chỉ trích phía Hoa Kỳ đang dùng bàn tay đen bịt mắt các nhà khoa học ở tạp chí y khoa hàng đầu thế giới The Lancet bằng nhiều hình thức đe dọa để buộc họ phải thừa nhận giả thuyết virus rò rỉ từ Vũ Hán. Thế nhưng, trong một thông tin mới nhất, đích thân người đứng đầu tạp chí The Lancet về điều tra nguồn gốc COVID-19 đã phủ nhận toàn bộ lời tố cáo của Trung Quốc. Cụ thể, ông Jerry Seth, giáo sư kinh tế Đại học Columbia ở New York, là người chủ trì sáng kiến liên ngành do tạp chí y khoa danh tiếng The Lancet hậu thuẫn nhằm tìm ra giải pháp cho đại dịch, đã nói rằng không có bất kỳ áp lực bên ngoài nào trong công việc của Ủy ban COVID-19 The Lancet. Tất nhiên là có tranh luận và thảo luận nội bộ, nhưng không có bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài. Bên cạnh đó, ông Seth cũng khẳng định cả hai giả thuyết virus bắt nguồn từ tự nhiên hay là một sản phẩm của công cuộc nghiên cứu nào đó đều đáng được điều tra độc lập và khách quan. Điều đáng nói, ông Seth tự nhận mình là một nhà phê bình thẳng thắn về luận điệu chống Trung Quốc của Washington trong những năm gần đây. Trong một bài báo vào tháng 4, ông Seth lập luận rằng chính phủ Hoa Kỳ đã sai khi sử dụng thuật ngữ diệt chủng để mô tả các hành vi vi phạm nhân quyền bị cáo buộc ở Trung Quốc. Thế nhưng, với cáo buộc chính quyền Hoa Kỳ dùng bàn tay đen của Bắc Kinh lần này, họ đã sai. Trước đó, như FBNC đã đưa tin, câu chuyện tố cáo Hoa Kỳ đã được đưa ra cuộc họp của Bộ Ngoại giao Trung Quốc và người phát ngôn Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân đã chỉ trích Mỹ đang thao túng chính trị với lý do là đại dịch, thậm chí là có ý định sử dụng một âm mưu thâm độc đối với cộng đồng khoa học quốc tế để buộc các nhà khoa học phải cúi đầu trước sự bá quyền, bắt nạt và ép buộc của họ. Tóm tắt sơ lược về tình hình điều tra nguồn gốc virus SARS-CoV-2, ngày 30 tháng 3, sau chuyến đi 4 tuần của đại diện Tổ chức Y tế Thế giới đến Vũ Hán, Trung Quốc, nơi đầu tiên khởi phát dịch bệnh, đã có báo cáo kết luận rằng một vụ rò rỉ trong phòng thí nghiệm là cực kỳ khó xảy ra. Thế nhưng, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus nói rằng cần nghiên cứu thêm. 2 tháng sau đó, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tuyên bố ông đã cho cộng đồng tình báo Mỹ đi điều tra và thu thập bằng chứng trong thời hạn 90 ngày, bất chấp sự phản đối và chỉ trích từ Trung Quốc. Nói riêng về Trung Quốc, bắt đầu từ năm 2021, nước này đã gây bất ngờ với việc đưa gọng kìm vào những gã khổng lồ công nghệ, những tên tuổi lớn nhất trong nền tảng kinh tế của chính đất nước mình. Nhân vật không may mở màn cho chuỗi trừng phạt nhằm chỉnh đốn tình hình phải kể đến là Alibaba, khi liên tục bị chính quyền ông Tập Cận Bình sờ gáy với các cuộc điều tra quy mô về chống độc quyền. Đến tháng 4 năm 2021, một báo cáo cảnh cáo mang tính kỷ lục nhằm vào Alibaba với án phạt 2,8 tỷ đô la và với cáo buộc bắt ép tiểu thương chỉ được sử dụng nền tảng bán hàng của một mình Alibaba. Án phạt này không thể không khiến những gã máu mặt trong ngành khiếp sợ. Theo Reuters, Trung Quốc đang trong giai đoạn đàn áp và kiềm hãm bất thường đối với lĩnh vực Internet tự do một thời của họ. Sau khi phạt Alibaba, Trung Quốc tiếp tục nối dài danh sách siết gọng kìm của mình đối với những ông trùm công nghệ nội địa. Một cuộc điều tra chống độc quyền đối với Gigi để xem gã khổng lồ gọi xe có các hành vi thiếu cạnh tranh như chèn ép các đối thủ nhỏ hơn và liệu cơ chế có đủ minh bạch hay không. Ngoài ra, Trung Quốc cũng đã phá hủy kế hoạch phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng trị giá 37 tỷ đô la của công ty liên kết FinTech của Alibaba Group vào tháng 11 năm ngoái. Các nhà lãnh đạo Trung Quốc đã áp đặt một cuộc tái cấu trúc sâu rộng đối với gã khổng lồ FinTech, không cho phép những gã công nghệ lợi dụng xu hướng số để nắm giữ tài chính đất nước. Bên cạnh đó, Tencent có thể phải đối mặt với hình phạt ít nhất là 1,5 tỷ đô la vì các hành vi như không báo cáo chính xác các vụ mua lại và đầu tư trong quá khứ để xem xét chống độc quyền. Các cơ quan quản lý cũng đã mở ra một cuộc điều tra chống độc quyền đối với công ty vận chuyển thực phẩm khổng lồ Meituan. Theo Trust Data, doanh thu công ty này chiếm khoảng 68,2% thị trường giao đồ ăn của Trung Quốc trong quý 2 năm 2020. Vậy tại sao tất cả những điều này lại xảy ra? Câu trả lời đơn giản là vì chính phủ Trung Quốc không muốn nhìn thấy những thực thể tồn tại sẽ phát triển lớn mạnh, vượt ngoài tầm kiểm soát của mình.
Trong khi đó, đồng minh vừa mới thiết lập và củng cố của Trung Quốc là Nga cũng vừa có hành động đáng chú ý. Vào hôm qua 29 tháng 6, truyền thông quốc tế tiết lộ, nguồn tin cho biết Hà Lan đang tố cáo máy bay chiến đấu của Nga đã tạo ra tình huống nguy hiểm cho tàu Hà Lan ở Biển Đen. Được biết, sự việc xảy ra một ngày sau khi tàu chiến của Hải quân Hoàng gia Anh đã đụng độ kịch tính với lực lượng Nga trên Biển Đen, khiến cho máy bay chiến đấu của Nga buộc phải nổ súng cảnh cáo khi tàu Anh phớt lờ lời kêu gọi rời đi. Sau sự vụ với Anh, máy bay chiến đấu của Nga được cho là tiếp tục đụng độ với một tàu của Hà Lan. Bộ Quốc phòng Hà Lan cáo buộc máy bay chiến đấu của Nga quấy rối tàu khu trục nhỏ Evensen của Hà Lan khi nó đi qua Biển Đen vào ngày 24 tháng 6 theo giờ địa phương. Phía Hà Lan nói rằng hành động của máy bay phản lực mâu thuẫn với quyền sử dụng tự do trên biển của quốc tế. Bộ Quốc phòng Hà Lan cũng tuyên bố rằng các máy bay chiến đấu của Nga đã thực hiện các cuộc tấn công giả vào tàu chiến và làm nhiễu hệ thống liên lạc của nó trong 5 giờ. Quân đội Hà Lan nhấn mạnh các máy bay phản lực của Nga đã tạo ra một tình huống nguy hiểm trên biển bằng cách bay thấp và áp sát con tàu của Hà Lan khi nó đi về phía đông nam bán đảo Rum. Trong bối cảnh nhiều nước đã sử dụng máy bay không người lái có vũ trang trong các cuộc xung đột ngày càng gia tăng, cảnh sát ở Seoul, Hàn Quốc vào hôm thứ Ba ngày 29 tháng 6 đã có một cuộc diễn tập mô phỏng một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái. Cuộc tập trận đưa ra 3 kịch bản tấn công, 2 trong số đó liên quan đến các lực lượng đặc biệt phản ứng với chất nổ và các cuộc tấn công hóa học từ máy bay không người lái, với cảnh sát sử dụng vũ khí để làm nhiễu tín hiệu của máy bay khi bị tấn công, đồng thời trình diễn cách máy bay không người lái của cảnh sát hoạt động do thám. Shin Yong-il, giám đốc cơ quan cảnh sát thủ đô Seoul cho biết, có những cuộc tấn công bằng máy bay không người lái diễn ra định kỳ trên khắp thế giới và chúng tôi đã thấy sự xuất hiện của máy bay không người lái trái phép ngày càng tăng ở Seoul. Chúng tôi đã lên kế hoạch cho cuộc diễn tập này vì ngày càng có nhiều mối đe dọa về một loại hình tấn công mới chống lại thành phố Seoul, chẳng hạn như tấn công bằng chất nổ hoặc hóa chất sử dụng máy bay không người lái. Các quan chức cảnh sát cho biết họ đã thực hiện cuộc diễn tập với 5 nước khác nhằm nâng cao nỗ lực chống lại các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái. Nông dân Palestine hôm thứ Hai ngày 28 tháng 6 đã tập trung bên ngoài văn phòng điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc về tiến trình hòa bình Trung Đông để phản đối việc Israel hạn chế xuất khẩu hàng hóa ra khỏi dải Gaza. Theo đó, nhiều nông dân Palestine đã vứt cà chua thối rữa ra đường để thể hiện sự tức giận đối với chính quyền Israel. Cuộc biểu tình này do Bộ Nông nghiệp Palestine tổ chức nhằm chống lại hạn chế mới khi nông dân của họ phải đối mặt với thiệt hại nặng nề do Israel đóng cửa khẩu Kerem Salom kể từ khi phát động chiến dịch quân sự hồi tháng 5. Người phát ngôn của Bộ Nông nghiệp Ehem On-Besuyuni nói rằng người nông dân thiệt hại khoảng 20 triệu đô la do đóng cửa khẩu và cấm xuất khẩu. Quyết định loại bỏ phần vỏ của quả cà chua của Israel đã làm giảm chất lượng và thời hạn sử dụng của sản phẩm. Được biết, gần đây Israel đã yêu cầu loại bỏ phần đầu, nhánh lá phía trên của cà chua trước khi gửi từ Gaza đến bờ Tây. Một nông dân Palestine, Yaqut El-Attad cũng nói, chúng tôi muốn các cửa khẩu được mở để những người nông dân ở Gaza có thể sống một cuộc sống đàng hoàng và tươi đẹp như những người khác. Vào đầu tháng 5 vừa qua, cuộc xung đột giữa Israel và Palestine đã khiến cho nhiều người dân thiệt mạng bởi các cơn mưa tên lửa bắn phá qua lại giữa hai nước. Theo Reuters, đã có ít nhất 260 người Palestine thiệt mạng và hàng nghìn người bị thương, trong khi đó phía Israel có 13 người thiệt mạng trong 11 ngày xảy ra xung đột. Cuộc xung đột đẫm máu đã dừng lại theo lệnh ngừng bắn do Ai Cập làm trung gian, có hiệu lực vào ngày 21 tháng 5. Nhưng sau đó, Israel đã bao vây dải Gaza, làm tê liệt khu vực này, ảnh hưởng nặng nề đến sinh kế trên lãnh thổ Palestine. Một thông tin đáng chú ý khác ở khu vực Đông Nam Á, mới đây hai tổng bí thư Việt Nam và Lào đã có buổi gặp mặt trực tiếp ở Việt Nam để củng cố quan hệ hữu nghị giữa hai nước trong bối cảnh tình hình khu vực có nhiều bất ổn. Ngày 28 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng của Việt Nam, Tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Tổng bí thư, Chủ tịch nước Lào Thongloun Sisoulith. Hai bên đã trao đổi với nhau về phương hướng các biện pháp tăng cường quan hệ giữa hai nước, cũng như trao đổi về những vấn đề khu vực và quốc tế mà hai bên cùng quan tâm. Theo đó, hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường hợp tác cùng nhau phát triển. Bên cạnh đó cũng tăng cường phối hợp với Campuchia thực hiện thỏa thuận giữa ba thủ tướng về khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam, triển khai tích cực kế hoạch hành động kết nối ba nền kinh tế Campuchia, Lào, Việt Nam đến năm 2030. Ngoài ra, hai bên còn nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với nhau và với các nước, các tổ chức quốc tế có liên quan để quản lý, phát triển, sử dụng bền vững và hiệu quả nguồn nước sông Mekong. Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không tại Biển Đông, giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, cùng các bên liên quan thúc đẩy việc thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và xây dựng bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, hiệu quả và thực chất phù hợp với luật pháp quốc tế.
Sáng sáng ngày 29 tháng 6, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Sisulit đã có buổi hội kiến với Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại Phủ Chủ tịch. Hai lãnh đạo cũng đánh giá cao nỗ lực của mỗi bên và sự hợp tác hỗ trợ lẫn nhau trong ứng phó đại dịch Covid-19 thời gian qua. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.